chào tất cả các bạn, chúc các bạn thật nhiều sức khỏe. Nếu các bạn có xem cái video đầu tiên của Dương Linh á, thì chắc cũng thấy được rằng là câu chuyện về ba cô nàng công sở cùng một mức thu nhập như nhau, nhưng mà cô Sơn Ca thì dư tiền cuối tháng mà lại quá hà khắc với bản thân mình, không dám chi tiêu nhiều hết. Còn cô Chim Sáo và cô Chích Bông thì tận hưởng được cuộc sống, thỏa mãn những cái đam mê sở thích cá nhân, nhưng mà đến cuối tháng thì không còn đồng xu dưới túi, rồi cô phải đi mượn nợ nữa. Thì làm sao với một cái mức thu nhập cá nhân mà chúng ta cân đối được cái khoản chi tiêu một cách hợp lý để tận hưởng được cái cuộc sống của mình, và có một cái khoản tiết kiệm nữa, thì người ta gọi cái đó là quản lý tài chính cá nhân. Để hiểu rõ hơn thế nào là quản lý tài chính cá nhân, các bạn hãy cùng Dương Linh theo dõi cái bảng này nhé. Với một cái mức thu nhập cố định hàng tháng, chúng ta sẽ dùng để tiêu xài, hay còn gọi đó là chi tiêu, và trừ lại một ít để dành thì ta gọi đó là tiết kiệm. Vậy thì chúng ta sẽ có cái công thức là thu nhập bằng chi tiêu cộng với tiết kiệm. Thì theo công thức toán học, chúng ta có thể hoán đổi chi tiêu của chúng ta sẽ bằng thu nhập trừ đi cho tiết kiệm, hoặc là tiết kiệm của chúng ta sẽ bằng thu nhập trừ đi cho chi tiêu. Với hai công thức vừa rồi trên màn hình thì các bạn thấy là nó giống nhau hay khác nhau? Chích Bông em nói chị nghe nè. Em thấy cũng y chang nhau á. Còn Chim Sáo ý em sao? Giống nhau mà. Vậy họ giống nhau hả? Còn Sơn Ca, ý em như thế nào nè? Em thì em thấy hai công thức nó khác nhau á. Giống như em nè, khi mà em lãnh lương xong là em lập tức là lấy trích ra 30% lương của em là em gửi vô tiền ngân hàng, là tài khoản tiết kiệm nè. Xong rồi cái em gửi khoảng một ít cho ba má em, rồi em trả hết tiền thuê nhà, tiền điện, tiền nước, rồi em trừ một khoản ra để em ăn uống mỗi tháng. Xong rồi em mới dành cho chi tiêu bản thân em, mà thường em cũng không mua sắm nhiều hết trơn á, nên là lúc này em cũng dư em bỏ món heo. Trời ơi, bà đổi thoại giùm tôi đi bà. Không, điện thoại này vẫn còn gọi được mà, Dạ. nhắn tin được. Để đổi. Thì thường á, thu nhập sẽ được chia làm 3 túi tiền. Túi tiền thứ nhất chúng ta gọi là túi tiền thiết yếu, nó chiếm khoảng 50%, bao gồm tiền thuê nhà, tiền điện, tiền nước, tiền điện thoại. Túi tiền thứ hai là túi tiền tiêu xài, nó khoảng là 35%, bao gồm các cái giao tiếp xã hội, tiệc tùng, mua sắm, ăn uống. Và cái túi tiền cuối cùng là túi tiền tiết kiệm, khoảng là 15%. Việc chia làm 3 túi tiền sẽ giúp cho chúng ta có một cái kế hoạch chi tiêu và chúng ta sẽ kiểm soát được nó. Ví dụ như bạn có thu nhập 10 triệu vào đầu tháng, bạn thấy một cái đôi giày rất là đẹp với giá là 1 triệu, bạn lập tức suy nghĩ là nếu mình mua cái đôi giày này á, mình còn tới 9 triệu để tiêu xài cho những cái ngày còn lại. Ok, như vậy thì vẫn dư dả tiền mà chúng ta sẽ quyết định là mua đôi giày này. Nhưng nếu mà chúng ta có 10 triệu và chúng ta ngay từ đầu chúng ta chia 15 triệu chúng ta cho cái tiền thiết yếu, 1,5 triệu cho tiền tiết kiệm, vậy chúng ta chỉ còn có 3,5 triệu thôi. Và khi muốn mua đôi giày 1 triệu, ta bắt đầu sẽ đắn đo suy nghĩ rằng là mình chỉ còn có 2,5 triệu cho 29 ngày còn lại, như vậy có đủ tiền để sử dụng hay không? Và tự nhiên lúc đó chúng ta sẽ phải suy nghĩ, chúng ta phải đắn đo, chúng ta phải cân nhắc rất là kỹ. Thường khi mà muốn mua một cái sản phẩm nào đó, Như Linh sẽ có một cái câu thần chú mà phải lặp đi lặp lại rất là nhiều lần là ta cần mua hay là ta muốn mua. Ta cần mua những cái sản phẩm nó thiết yếu trong cuộc sống mà ta thật sự rất là cần. Còn những cái sản phẩm mà ta mua bởi vì nó quá đẹp, nó là một cái hàng hot, nó chưa có ai sử dụng, thì chúng ta hãy cân nhắc thật là kỹ xem là chúng ta có nên mua hay không. Vậy thì chúng ta chỉ nên mua những cái sản phẩm mà chúng ta cần. Và cái câu thần chú thứ hai đó là ta đang mua tiêu sản hay là ta mua tài sản. Bởi vì khi mà ta mua tài sản nó sẽ tạo thêm cho ta những cái nguồn thu nhập nhất định. Còn nếu như chúng ta mua một cái sản phẩm mà chỉ là tốn tiền thôi thì nó trở thành tiêu sản. Và quay trở lại cái trường hợp của cô Sơn Ca, cô thật sự đang rất là cần mua một cái điện thoại, và cô có thể mua một cái điện thoại iPhone đời mới, hoặc là tiết kiệm hơn cô mua một cái thương hiệu khác smartphone nhưng mà nó cũng đầy đủ những cái chức năng giống như là cái iPhone. Hoặc là cô có thể mua một cái second hand, hoặc là cô mua một cái điện thoại mới luôn nhưng mà cô mua trả góp, thì cũng không có ảnh hưởng nhiều tới cái chi tiêu hàng tháng của cô, cái kế hoạch của cô đã định sẵn.
và cô mua một cái điện thoại, cô quyết định mua cái iPhone, và cái iPhone này cô mua, cô sử dụng hết tất cả các cái tính năng của nó, cô tải được những ứng dụng, cô bán hàng online và cô tạo thêm được thu nhập từ cái iPhone này, thì nó là cái tài sản của cô. Còn nếu như cô mua chỉ đơn thuần là nghe, nhắn tin thì thực sự nó trở thành là cái tiêu xài. Mỗi người chúng ta sẽ có một cái mức thu nhập khác nhau, cho nên cái túi tiền chia cũng sẽ khác nhau, và cái tỷ lệ của từng túi tiền nó cũng sẽ khác nhau. Nhưng mà chúng ta phải cân đối như thế nào đó cho nó hợp lý. Chẳng hạn như lương chúng ta 10 triệu và vì muốn ở thoải mái chúng ta thuê một cái căn nhà giá 5 triệu thì nó chiếm tới 50% cái túi tiền của chúng ta, và 50% còn lại để cho tất cả các cái chi phí khác, thì như vậy nó sẽ không có ổn. Nhưng nếu như mà mình thuê cái căn nhà này để rồi mình kinh doanh trên cái căn nhà này luôn, hoặc là mình cho người khác thuê lại để tăng thêm cái nguồn thu nhập, thì nó lại là một cái đề tài. Thì Như Linh xin gửi đến 5 cái túi tiền mà Như Linh vẫn áp dụng, sử dụng mười mấy năm nay rồi. Túi tiền thứ nhất vẫn là thiết yếu như các bạn biết rồi, 50%, tiết kiệm 10%, học hành 10%, cá nhân 25% và phát sinh đột xuất là 5%. Tại sao Như Linh lại có cái khoản tiền cho giáo dục là 10%? Bởi vì Như Linh nghe đâu đó người ta nói rằng là việc học giống như một cái con thuyền không trên sông vậy đó. Nếu như mà mình không có tiếng tức là mình đang lùi. Và mình học, mình có thể học rất là nhiều thứ, học tới các cái nghiệp vụ chuyên môn, học giao tiếp, học nấu ăn, học đàn hát, học bất cứ cái gì mà chúng ta thích, tại vì thực sự đó cũng là một cái cách giải trí trong cái cuộc sống. Ngoài ra Như Linh có 5% cái phát sinh đột xuất từ chuyên ngành gọi là chi phí bất thường. Tại vì ai đâu có biết được là tháng đó tự nhiên nhận tới mười mấy cái thiệp hồng, hoặc là một cái ngày đẹp trời hứng chí lên cái khao bạn bè một ăn một bữa hoành tráng lệ, hay là xui xui con xe nó ngã bệnh. Còn nếu một cái tháng đó mà nó trôi qua im ả, không có sử dụng tới 5% này, thì 5% này sẽ được Như Linh đưa vào cái tiền tiết kiệm của mình, hoặc là Như Linh tự thưởng cho mình một cái gì đó. Thật sự được đặt ra là tại sao phải tiết kiệm. Tại vì ông bà mình dạy tích cóp phòng cơ. Giống như tình hợp hiện tại các bạn thấy đó, chúng ta bị ảnh hưởng rất là nghiêm trọng, có thể bị giảm lương, có thể cắt lương. Nếu như mà chúng ta có tiền tiết kiệm thì chúng ta đang sống chậm như các bạn vẫn hay nói bây giờ. Còn nếu không có tiền tiết kiệm là chúng ta đang chết từ từ. Mà nếu như mang nợ nữa là chúng ta sẽ chết ngắt luôn. Đó. Thì làm sao để mà tiết kiệm? Ngày xưa có một số cái hình thức tiết kiệm giống như là mua vàng, mua ngoại tệ, hoặc là mình gửi người thân như là ba mẹ của mình, hay là chơi hụi. Còn bây giờ thì chúng ta có thể tiết kiệm bằng cách là chúng ta gửi ngân hàng, gửi định kỳ hàng tháng, hoặc là kỳ hạn 3 tháng, 5 tháng, 6 tháng gì đó. Hoặc là chúng ta mua trái phiếu, mua cổ phiếu. Trong trường hợp mua cổ phiếu thì chúng ta phải thực sự rất là rành. Ngoài những cái gợi ý ở trên á, thì cũng còn những cái giải pháp để mà tăng thu nhập, giảm chi tiêu, hoặc là làm cho tiền tiết kiệm của chúng ta tự động tăng lên hàng tháng. Nếu như mà được sự ủng hộ của tất cả các bạn, Như Linh sẽ trao đổi trong một cái video clip tiếp theo. Qua những thông tin vừa rồi, Như Linh hy vọng rằng các bạn có thể rút ra được những cái giải pháp cho cá nhân mình để có thể quản lý chi tiêu một cách hợp lý trong những cái khoản thu nhập nhất định. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.